Xin chào các bạn. Bạn từng thấy y tá nào chữa bệnh cho bệnh nhân kỳ lạ như này chưa? Hết sờ chân rồi cởi áo. Không hiểu bệnh nhân sau đó có khỏe không? Ui giời ơi! Mỗi ngày có rất nhiều hành động của con người diễn ra. Nhờ có camera mọi nơi nên những hành động kỳ lạ, điên rồ của con người được quay lại, khiến cho chúng ta cực kỳ khó hiểu. Trong video này, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 50 hành động đáng sợ của con người tưởng không ai nhìn thấy nhưng đã được camera vô tình quay lại. Thấy đàn dê bên đường, hai thanh niên đi xe máy tự nhiên dừng lại, rồi cũng tự nhiên bắt một con dê ôm đi, trong sự bất lực của chủ nhân đang chăn dê. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Thấy đèn giao thông gặp trục trặc, người đàn ông tốt bụng đã nhặt một cái cây lên để sửa. Thế nhưng chưa sửa được gì thì cột đèn giao thông đã đổ sập. Vậy là sửa dữ chưa các bạn? Cô gái đi tập gym, thay vì chọn mức tạ vừa sức, cô chọn 5 mức tạ nặng nhất, để rồi nhận về cái kết ối rồi ôi. Từ hình ảnh camera quay được, mọi người không hiểu vì sao nữ y tá lại có hành động sờ chân bệnh nhân, rồi còn cởi áo, không hiểu muốn nam bệnh nhân nhìn gì. Bạn nghĩ bệnh nhân có khỏe mạnh lại không? Ui giời ơi! Cụ bà rảnh rồi không có việc gì làm, cứ đứng bên cạnh thang cuốn, chờ có người đi lên một đoạn, rồi cụ tách thang cuốn, khiến họ đi bộ. Marchez un peu, ça va vous faire du bien. Đang chụp hình với cô dâu, chú rể lại quay qua hôn môi, rồi tình tứ với chàng trai bên cạnh. Vậy là chú rể muốn cưới ai đây các bạn? Mọi người đều không hiểu sao cô gái không đứng hẳn một chỗ để đợi thang máy cho nhanh, mà chạy đi lăn quanh cho đời mỏi mệt. Một đoạn video được quay lại tại Paris, Pháp. Trên tàu điện ngầm, một người đàn ông đang đùa giỡn với thú cưng của mình. Nhưng khi mọi người nhìn thấy, đã phải hoảng sợ, bởi nó là một con chuột. Cô gái đi tàu điện vô tình vấp ngã té vào chàng trai, nhưng không hiểu sao cô lại cười mãn nguyện như vậy. Lâu lâu cháu được người bà dẫn đi công viên trò chơi, mà nhìn cháu chơi muốn sang chấn tâm lý. Có lẽ trước khi bắt ghen, người đàn ông muốn có bằng chứng xác nét để vợ không chối được. Rồi tới công chuyện này. Xin vĩnh biệt cụ.
đi năn nỉ người yêu quay về với mình. Nhưng gu ăn mặc của chàng trai lại khiến bao người ngỡ ngàng. Theo bạn, cô gái có về hay không? Thế bây giờ em muốn gì? Trang, Anh đi về đi, anh bị làm sao đây? đồng ý cho anh về đi mà. Chết mất, sao đi về đi em xin anh em lại anh đây. Anh vì tình yêu anh có thể người chết thì em. Trang, Cửa hàng em sao đóng cửa rồi đấy? anh không quan tâm, anh chỉ quan tâm đến em thôi. Chịu rồi, đi bỏ anh. Anh định quỳ đến đấy đến bao giờ hả? Anh quỳ ở đấy đến bao giờ? Anh quỳ đến khi nào em đồng ý thôi. Em không đồng ý đâu, thế anh cứ quỳ đi nhá. Nếu như hôm nay em không đồng ý thì anh sẽ quỳ đến khi nào mà em chịu đồng ý rồi. Thôi còn mây về đi em ơi. Về thiên đình đi. Đó nhảy ghê thế nhỉ. Thôi về đi em ơi. Thôi về đi. Em không về, em đã nói rồi em không về. Đi về đi, thôi đi về đi. Trang. Đồng ý theo anh về đi mà. Trang. Trang. Em ơi đi, Trang về đi Trang. Thấy người phụ nữ tặng tiền cho cô bé là được hôn, cậu bé cũng tranh thủ làm y chang. Đúng là tài không đợi tuổi. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi, trời ơi, thôi. Ôi, tôi sợ lắm, thôi, tôi không quay lại. Xem bóng đá khi đội nhà ghi bàn, mọi người liền ăn mừng. Bỗng người đàn ông lại bế luôn cô gái nhảy múa. Nhưng khó hiểu là cô gái không có một tiếng gì phản kháng. Còn anh chồng thì chỉ biết cười trừ. Nghĩ rằng tranh thủ chui qua thanh tráng để đi cho nhanh, thanh niên quên rằng sau xe mình còn thùng chứa đồ. Thế là toan các bạn à. Ui giời ơi. Đang đám cưới, cô dâu tự dưng biểu diễn một màn múa côn để giúp vui cho mọi người. Nhưng từ đó về sau, người ta thấy nhà chồng rất cưng cô gái, không dám hó hé một tiếng. Niệm luôn rồi. Không hiểu đi thang máy có gì vui mà người phụ nữ lại kích động nhảy nhót một cách kỳ lạ. Diễn biến khác, cặp vợ chồng đi thang máy ở thành phố Hồ Chí Minh cũng làm nhiều người cạn lời bởi hành động tiểu bậy của người đàn ông và sự bao che của người phụ nữ. Anh nói đỡ thấy thì... Không biết điều gì đã xảy ra, nhưng tất cả đều sợ hãi. Khi một chiếc ô tô điện chạy vòn lên từ dưới hầm, đâm bay toàn bộ rào chắn ở lối lên xuống.
Đang tu thì tự dưng một con voi to lớn từ ngoài đi vào. Kiểu này thì bỏ chạy chứ tu gì nổi nữa. Mẹ giục thổi nến sinh nhật, nhưng cô bé chưa kịp thổi nến, nến đã tắt. Thế là cô bé liền nghi ngờ nhân sinh. Ủa? Gì vậy? Là sao vậy mọi người? Chắc nghĩ khách sạn có nhiều thức ăn nên con gấu thản nhiên mở cửa đi vào, làm nhân viên lễ tân đang ngủ hu vía phải bật dậy tháo chạy. Từ camera hành trình của xe ô tô cho thấy một con chim Hải Âu đã mang đá ném vào làm kính xe ô tô bị vỡ. Hình ảnh từ camera của quán rượu cho thấy chàng trai dắt xe điện nhưng lại không tắt máy. Thế là lỡ tay lên ga, tông thẳng luôn vào quán. Thấy thằng con cầm cục gì đen đen tưởng sô-cô-la, người mẹ hoảng hồn khi biết nguồn gốc xuất xứ. Ông con kiểu này chắc no đòn. Cứ tưởng anh shipper đến nhận hàng của khách để đem giao. Ai có ngờ rằng đây lại là một vụ trộm được dàn dựng tinh vi. Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Trong ngày cưới, màn đút bánh kem khó hiểu của cô dâu khiến chú rể bùng nổ, nhưng là bùng nổ cơn giận. Rồi, mày xong rồi. Thanh niên đi học võ, nhưng không biết học môn phái nào mà chiêu thức đáng sợ quá các bạn à. Nào giờ nghe cướp tiền vàng, nhưng trong video này, thứ bị cướp lại là chiếc scooter. Phải chăng bọn cướp thiếu gì lấy nấy? Các bạn nghĩ sao? Xuống xe để giải quyết vụ va chạm, nhưng tài xế lại quên tắt máy. Thế là xe ô tô tiếp tục gặp tai nạn lần thứ hai. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Chơi trò chơi, nhưng mục tiêu của người phụ nữ không phải là tờ tiền. Nên dù chơi thua, người phụ nữ vẫn rất vui vẻ khi hôn được chàng trai. Ready? Apuran! No, apuran. Ready, set, go! Thấy thanh niên lái xe lạng lách, đánh võng, cảnh sát giao thông ra tín hiệu, tấp xe vô lề và dừng xe. Nhưng thanh niên đi xe máy lại có màn phản ứng khiến cảnh sát xịt keo. Trước trận đấu, hai nữ võ sĩ đã có màn chào sân giao lưu theo cách rất đáng sợ. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà như thế này cả.
Bạn nào có tập gym có thể cho mình biết động tác này có tác dụng gì không? Sao nhìn nó đáng sợ quá. Hành động nào làm bạn khó hiểu và cảm thấy đáng sợ nhất? Comment câu trả lời bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!